Sau khi tạo được kho dữ liệu là hai file Google Sheets ở giai đoạn 1, tiếp tục giai đoạn 2, chúng ta cần tạo ra nhân viên để làm việc với kho dữ liệu đó. Tương ứng với hai nhân viên đó là hai đoạn mã AppScript. Cụ thể sẽ cần làm hai bước nhỏ. Với nhân viên quản lý danh mục sản phẩm Product Management, bước 1, chúng ta sẽ cần tạo file mã script tên là Product Management. Sau đó bước 2 là thực hiện triển khai đoạn mã vừa tạo ra để đoạn mã đó hoạt động được trên môi trường Internet. Tương tự, với nhân viên quản lý thông tin đơn hàng Order Management, bước 1, chúng ta sẽ cần tạo file mã script tên là Order Management. Sau đó bước 2 là thực hiện triển khai đoạn mã vừa tạo ra để đoạn mã đó hoạt động được trên môi trường Internet. Còn một việc nữa là phần triển khai mã, nghe thì ghê gớm thôi, nhưng thực ra chỉ là copy và paste mã, rồi bấm nút OK là xong. Giống như bạn chơi điện tử thôi. Bắt đầu thực hiện giai đoạn 2. Bắt đầu với nhân viên quản lý danh mục sản phẩm. Thực hiện tạo ra file mã 2 Product Management. Sau khi được kích hoạt thành công, bạn hãy mở công cụ Set App Store. Ở cửa sổ một Google Apps Script sẽ có phần Product Management. Chúng ta sẽ tiến hành thao tác ở đây. Bạn sẽ cần lấy thông tin ID của file Google Sheets Product Management và điền vào ô này. Đầu tiên bạn cần vào lại Google Sheets. Ở giao diện chính, bạn hãy mở file Google Sheets Product Management lên. Trong cửa sổ này, ở thanh địa chỉ của trình duyệt, ta có một đường link. Đường link này sẽ chứa thông tin Google Sheets ID tương ứng của file. Như bạn thấy trên màn hình, dãy ký tự được bôi xanh chính là phần thông tin ID của file. Mỗi file khác nhau sẽ có thông tin ID khác nhau. ID này là riêng biệt và duy nhất. Nó tương tự như số định danh trên căn cước công dân của bạn vậy đó. Hệ thống của Google sẽ quản lý các file dựa trên thông tin ID này. Bạn thực hiện copy dãy ký tự này. Lưu ý là chỉ cần copy phần dãy ký tự nằm giữa phần chữ D dấu xuyệt và dấu xuyệt edit. Bạn quan sát kỹ thao tác trên màn hình. Bạn mở lại giao diện công cụ Set App Store. Dán dãy ký tự ID của file này vào ô thông tin tương ứng. Tiếp theo bạn bấm vào nút Generate Script, thì công cụ sẽ tự động tạo ra file mã cho bạn. Chỉ một giây là xong. Sẽ có thông báo thành công xuất hiện trên màn hình. Bấm vào OK để tắt thông báo đi. Như vậy là ta đã tạo xong file mã AppScript để quản lý danh mục sản phẩm. Sau khi tạo thành công đoạn mã AppScript Product Management, sẽ xuất hiện phần kết quả. Sẽ có thông tin đường dẫn thư mục chứa file mã này trên máy của bạn. Chúng ta sẽ còn trở lại cửa sổ giao diện này, nên bạn đừng nóng vội. Bắt đầu triển khai đoạn mã này để nó hoạt động được. Bạn trở lại giao diện file Google Sheets Product Management. Click vào Extensions. Click vào AppScript. Trong cửa sổ AppScript, ở mục 2 Product Management bên tay phải sẽ có trang được để trống. Đây sẽ là nơi bạn dán đoạn mã vào. Trở lại cửa sổ giao diện Set App Store, bạn bấm vào nút Copy Code in File, cho phép bạn copy nhanh nội dung của file mã. Sau khi copy mã, ta trở lại cửa sổ AppScript và dán đoạn mã đó vào ô soạn thảo đang để trống. Tiếp theo là bấm lưu lại. Sau khi lưu xong, bạn tiếp tục bấm Deploy. Tiếp tục click vào New Deployment. Cửa sổ New Deployment sẽ mở ra. Bạn click vào biểu tượng bánh răng và chọn Web App. Sau đó sẽ có một cửa mới mở ra. Ở đây sẽ có một số trường thông tin chi tiết. Như trường thông tin mô tả ngắn gọn của deployment này. Tại đây bạn có thể ghi chú bất kỳ điều gì để cho dễ quản lý. Trường thông tin này không bắt buộc phải điền. Chuyển qua phần Web App, XGQS. Bạn chọn mi theo sau là thông tin email cửa hàng của bạn. Tức là chỉ có duy nhất người dùng với email này mới được thực thi đoạn mã. Tiếp theo là Who has access. Bạn chọn ắn Neon. Tiếp theo bạn bấm vào Deploy. Sẽ có một cửa sổ hiện lên.
Google sẽ yêu cầu bạn thực hiện cấp quyền để theo chính sách bảo mật của Google. Bạn bấm vào Authorize Access. Ở cửa sổ tiếp theo, yêu cầu chọn email, thì bạn chọn email cửa hàng của bạn. Một cửa sổ nữa mở ra. Bạn tiếp tục ấn vào Advanced. Tiếp tục, nhấn vào Go to Product Management. Sẽ xuất hiện một cửa sổ mới. Ở đây sẽ liệt kê các quyền sẽ cần bạn xác nhận để cho đoạn mã có thể chạy được. Bạn cuộn xuống dưới, sẽ thấy chi tiết danh sách các quyền cần được sự cho phép của bạn. Thứ nhất là quyền cho phép truy cập vào Google Drive. Mã cần quyền này để lấy đường link ảnh sản phẩm. Thứ hai là quyền đọc ghi sửa file Google Sheets. Và thứ ba là quyền cho phép hiện giao diện trong khi mở các ứng dụng của Google. Bởi vì chúng ta sẽ có giao diện để xem danh sách sản phẩm của cửa hàng trực tiếp trên màn hình Google Sheets nên sẽ cần quyền này. Bạn chọn Select All để cấp quyền. Sau đó bạn cuộn xuống, nhấn vào Continue. Một cửa sổ thông báo thành công xuất hiện. Trong cửa sổ này bạn có thể thấy hệ thống đã tự động cấp cho một Deployment ID. Và Deployment ID này sẽ được chúng ta sử dụng ở bước sau. Bạn có thể hiểu rằng, nếu như đoạn mã Product Management là nhân viên quản lý danh mục sản phẩm, thì Deployment ID sẽ là mã số nhân viên. Google sẽ quản lý đoạn mã này dựa trên Deployment ID này. Lưu ý, nếu bạn cập nhật lại đoạn mã thì bạn cũng sẽ cần triển khai lại để lấy một Deployment ID mới. Được rồi, như vậy là bạn đã thực hiện triển khai thành công đoạn mã Product Management dùng để quản lý danh mục sản phẩm. Nhấn vào đăng để đóng cửa sổ này lại. Chúng ta sẽ quay lại cửa sổ AppScript này sau. Bây giờ bạn hãy tạm thời đóng lại trước. Hoàn thành việc tạo và triển khai mã quản lý danh mục sản phẩm.